Các bạn giai này có rất nhiều bạn đã học xèo qua giai 7 này. Không phải trình diễn. Giống như bạn đi kiếm nhiều tiền ấy, bảo tôi nói là tôi kiếm nhiều tiền. Tại sao tôi phải đi kiếm pro, tôi phải trình diễn cho mọi người rằng là tôi kiếm được rất nhiều tiền. Tại sao tôi chỉ hướng dẫn cho mọi người cách làm. Vậy tôi muốn hỏi các bạn làm thế nào tôi làm được 15 phút. Cũng giống như rất nhiều người pro về kiếm tiền trên YouTube ấy. Họ bảo kiếm rất nhiều tiền, nhưng mà họ không cần phải trình diễn, họ chỉ cần chỉ cách thức cho các bạn thôi. Bây giờ chúng ta muốn làm được nhiều bài như vậy thì theo các bạn bây giờ chúng ta sẽ phải làm như nào? Chúng ta phải tối ưu cái gì? Tối ưu cái gì để chúng ta viết được nhiều bài như vậy? Theo các bạn chúng ta phải tối ưu cái gì? Đấy, có một bạn thông minh rồi đấy. Bạn Nguyễn Minh Quân này, hình như đoán tên của bạn như thế. Nguyễn Minh Quân thì phải. Mẫu chung, xây dựng một cái mẫu chung. Cái mẫu chung vì tại sao chúng ta cứ phải viết mỗi một bài một kiểu, mỗi bài một kiểu, ta xây dựng một cái mẫu chung. Xây một cái mẫu chung đi. Đây, tôi cho xem các bạn xem này. Tôi cho các bạn xem, tôi dạy học viên của tôi thôi. Thì tôi không cần phải làm. Tôi không phải làm. Đây các bạn nhìn thấy đây một chùm chưa? Hai cái quả luôn. Đúng không ạ? Hai cái quả lên đầu luôn. Hỏi đáp WordPress của tôi này lên này. Đây này các bạn nhìn thấy lên chưa? Một chùm chưa? Lớp mình nhìn thấy chưa? Đây, cả lớp mình nhìn thấy chưa? Một chùm hỏi đáp WordPress đây. Lỗi này, lỗi gạt WordPress này, lên một chùm chưa? WordPress đây. Hỏi đáp WordPress.com này, trang này trong của tôi này. Trang này nữa này, hồng com đây. Các bạn nhìn thấy chưa? Kết quả top 10 ấy. Top 10 ấy. Tôi không làm đâu, học viên của tôi làm đấy, nhân viên của tôi làm đấy. Cả học viên cả nhân viên của tôi làm luôn. Đây các bạn nhìn đi. Đây này. Các bạn nhìn mẫu này. Cho các bạn xem luôn. Đây. Các bạn nhìn đi, hỏi đáp WordPress này, 344 bài. Các bạn nhìn đi ạ, 344 bài trên blog này. Đấy là WordPress 2015 này, 198 bài. Các bạn nhìn đi ạ. Số lượng bài nhiều không ạ? Đây là kênh gì? WordPress đây. Đây search từ khóa gì? Hỏi đáp WordPress nhá. Hỏi đáp WordPress đây. Các bạn nhìn thế này. Đây, lên top bên này. Trên cả mấy thằng khác này. Các bạn nhìn thấy chưa? Trên rất nhiều thằng này. Chỉ dưới kênh của Luyến thôi. Nhưng mà gì? Tôi luôn luôn chiếm lĩnh top 10. Top 10 tôi luôn chiếm lĩnh rất nhiều. Bạn Lê Tình nói là bạn giàn bài chung là đúng ý đấy. Đúng ý rồi đấy. Nhưng tôi quay trở lại đây này. Kích đây cho các bạn xem này. Không, quay về đây cơ. Đây này. Các bạn nhìn đi. Tôi gửi cho các bạn xem luôn. Các bạn thấy sướng không ạ? Như bạn Đại nói đấy. Đấy, các bạn vào đây đi xem đúng không? Đây này, nhân viên tôi viết đây này, một chùm này. Lỗi này, lỗi cạt WordPress này. Một chùm luôn. Bao nhiêu? 53 bài. Lỗi kỹ thuật đây là tôi nói thật với các bạn là kỹ thuật nhé, khó viết lắm. Nó không, cái kia dễ viết. Thằng này cực kỳ dễ viết. Thằng này cực kỳ dễ viết. Kết quả nó chung có một rồi. Kết quả nó có một luôn. Như thằng này á, mỗi một bài một kiểu, khó viết lắm. Đây này, mỗi một bài một kiểu khác nhau. Còn tôi nói chỉ các bạn là chỉ cái lĩnh vực kỹ thuật đấy, kỹ thuật mới khó viết thôi. Tôi không làm định về kỹ thuật. Nhưng tất cả các bài về dịch vụ ấy, như kiểu này gọi là dịch vụ này, chỉ mất cần 5 phút một bài thôi. Tôi sẽ nhân cho các bạn luôn. 5 phút một bài. Một ngày em có 8 tiếng, một phút là 5 phút một bài, vậy như kiểu là một tiếng là gì? 60 phút. Đúng không? Sau năm 30. Đúng không? Một tiếng không có 30 bài. Nhân với lại bao nhiêu? Xin lỗi là 5 phút một bài. Một 5 phút một bài nhá.
5 phút một bài thì 1 phút mà 1 tiếng 5630, 5630 thì 1 tiếng 12 bài, 12 bài và nhân với lại gì, nhân với 8 bằng 1 tiếng này 12 nhân với lại 8 bằng 96 bài, đúng không? 96 bài. Nhưng mà gì, ở đây nhé, tôi sẽ phân tích cho các bạn luôn. Chúng ta sẽ phân tích như sau. Bên trong tổng cái số lượng bài của chúng ta ấy, đây chẳng hạn như là cái cây của chúng ta đây là bao nhiêu bài đây ạ? Tôi phân tích cho các bạn luôn. Một cái cây này là 73 bài, tôi trừ đi cái phần đầu tiên là 70, có 72 bài. 72 bài nhá, mà mỗi cây này có 19 bài. Ví dụ tôi đặt cho mình 10 bài đi. 10 bài nhá. Tôi sẽ phân tích cho các bạn như này, 10 bài. Mỗi một cái cây này là 10 bài. Đúng không nào? 10 bài thì trung bình thì chúng ta sẽ có là bao nhiêu bài đây? 720 bài đúng không? Tổng chúng ta sẽ có 720 bài nhân với 10 ạ. Tôi ướm chừng khoảng 720 bài. 720 bài nhá. Mà một ngày nếu các bạn gì? Tức là nếu các bạn cứ làm theo đúng cái quy trình á, là mỗi bài là 5 phút một bài. Tôi giả sử như ví dụ khoảng 5 phút một bài. Thì xin lỗi là 5 phút một bài, thì trong cái phần cây này của các bạn ấy thì 5 phút một bài thì một ngày các bạn hoàn thành được bao nhiêu bài? 96 bài. Đúng không? Tức là 1 tiếng, tức là 8 tiếng của chúng ta là bao nhiêu bài? 5 phút một bài thì 5 6 30 thì đúng rồi, 96 bài. 96 bài thì nếu mà 96 bài các bạn nhân với lại tức là trong một ngày các bạn được hoàn thành 96 bài. Vậy thì khi các bạn tính được 96 bài như sau. 96 bài nhé, mà trong tổng số chia bằng 720 chia cho 96 thì các bạn mất có bao nhiêu? 7 ngày. 7 ngày đúng không ạ? Mất có 7 ngày các bạn hoàn thiện bao nhiêu? Các bạn mất 7 ngày, giả sử như các bạn làm như vậy là các bạn mất 7 ngày. 7 ngày để các bạn hoàn thiện được hoàn thiện xong một cái kênh blog và được 720 bài các bạn nhé. 720 bài. Vậy thì rõ ràng một tuần, tức là chỉ mất một tuần thôi, các bạn đã hoàn thiện được một kênh blog có 720 bài rồi, tương ứng với 720 từ khóa khác nhau. Tôi sẽ giả sử các bạn lên top 50% đi, lên top 50% thôi, top 1 đấy, 50% thôi, thì các bạn có bao nhiêu? Khoảng 360 bài. Đúng không? 360, 36 từ lên top. Các bạn có sướng không? 360 từ lên top. Chỉ trong vòng có 7 ngày thôi. Lên top luôn. Trong vòng 360 ngày. Xin lỗi là trong vòng chỉ có 7 ngày thôi. Ô, các bạn thấy coi bình thường à? Ai cũng làm được ạ? Một tuần các bạn kiếm được 360 từ lên top nhá. Một tuần đấy. Một tuần có 360. Bây giờ thì cái từ khóa vệ tinh này các bạn SEO đây, tôi chứng minh cho các bạn luôn rồi còn gì nữa. Tôi chứng minh cho các bạn luôn rồi còn gì nữa. Tôi phân tích, tôi làm SEO cái từ khóa thì không phải là quá dễ nhé, không phải là quá dễ, tôi không phải nói là không phải quá khó và không phải là quá dễ. Dịch vụ gì? Đào tạo SEO trực tuyến này. Gì ạ? Trang này gì mất có một ngày. Đúng không? Đây tôi còn chưa nói, còn rất nhiều từ khóa khác nữa. Đây này, các bạn cứ search thử xem. Đây trang của tôi này. Tôi cứ search thử cho các bạn luôn xem này. Còn rất nhiều từ lên top ở đấy, chứ không phải có mỗi từ này đâu. Đây, ví dụ tôi thì search thử các bạn nhé. Dịch vụ SEO nhé. Chuyên nghiệp nhé. Bạn thử xem đúng không nhá. Ghi anh blog này, ghi link này. Thằng này hình như là không lên top 10, top 1 rồi. Thằng này từ khóa này khó này. Đây. Các bạn nhìn thấy chưa? Lên top 10, lên top trang 2 chưa? Từ khóa này từ khóa khó không ạ? Từ khóa này nhìn này là biết là khó này.
Muốn lên top đây không phải đơn giản đâu. Đấy, các bạn thấy lên trang 2 chưa? Từ khóa nhé, dịch vụ là SEO chuyên nghiệp nhé. Đấy, lên top bên này. Từ khóa này không phải là đơn giản đâu. Đấy. Hay là đây là tôi phân tích cho các bạn này, từ khóa nằm trong ngay trong cái phần gì mô tả đằng vào đây. Đúng không? Đây thì các bạn tìm hiểu khóa học SEO online, các bạn thử search ngay cái từ khóa đây nhé. Các bạn search luôn. Search thử xem có ra không nhá. Không có rồi. Tôi không có tiêu đề này. Nó không ăn được tiêu đề đúng không ạ? Không ăn được tiêu đề. Cho nên là không có. Thường ấy, nó ăn vào tiêu đề nhiều lắm. Nhưng tôi thử cho các bạn luôn là cái gì? Trong phần nội dung search của từ khóa luôn. Đây, search luôn cái từ đăng ký học SEO trực tuyến. Từ này hình như là không lên top cao đâu. Nhưng tôi cứ search cho các bạn. Các bạn xem luôn nhỉ. Đây là gì? Trong học liền lên top nhá. Lên top ở đây này. Đây này, lên top nhiều ạ. Lên top 2 kết quả này. Các bạn nhìn thấy chưa? Đây, các bạn nhìn thấy chưa? Một chùm chưa? Các bạn nhìn thấy một chùm trang 2 chưa? Lớp mình nhìn thấy chưa? Một chùm trang 2 luôn. Cả lớp mình nhìn thấy một chùm trang 2 chưa? Lên rất nhiều từ khóa đúng không? Tôi không lên một từ khóa đâu, tôi lên rất nhiều từ khóa luôn. Chỉ một kênh 100 một ngày thôi. Đến hết ngày 12 giờ ngày hôm nay là bắt đầu là đấy. Vậy rõ ràng thì các bạn thấy không ạ? Lên top để lên top được đơn giản không ạ? Khó tin gì, anh làm đúng ngày hôm qua, chứng minh cho cả lớp mình xem lại video ngày hôm qua đúng không ạ? Tạo đúng từ ngày hôm qua, không không phải hôm qua tận mắt các bạn nhìn thấy mình tạo, không hoàn toàn từ hôm qua làm sao mình đi lên kịp, đúng không nào? Làm sao mình có thời gian mình đi lên kịp? Không có đi link gì cả. Cho các bạn nhìn tận tay luôn. Vì vậy là gì? Bạn có thể thấy là gì, để tạo được cái số lượng này nhá, để tạo được cái số lượng về viết này các bạn phải chăm làm kỹ thuật nhỏ. Nhưng mà bây giờ các bạn muốn viết thì các bạn phải tạo cấu trúc. Đây các bạn nhìn như này, quay vào đây nhìn vào đây. Viết như này, các bạn viết như này nó mất nhiều thời gian. Các bạn viết như sau: đào tạo SEO. Ví dụ như là gì? Lỗi cài đặt hay là lỗi cài đặt WordPress. Đây, tôi cho các bạn xem luôn. Các bạn chờ một chút, có thể mạng nó chậm đấy. Đây tôi gửi cho cả lớp luôn, cả lớp xem cái này. Thật đấy, tôi nói thật là đây là cái blog này là ngày hôm qua rất nhiều bạn là ngày hôm nay phải đến tầm khoảng 80% đến 90% các bạn học ngày hôm nay đã học bài học ngày hôm qua rồi. Các bạn tận tay tận mắt nhìn thấy tôi tạo cái blog này chứ không phải là tôi tạo lâu rồi nhé. Tôi tạo từ tối hôm qua luôn, cho các bạn thấy luôn tôi tạo kênh đấy. Mà hôm nay lên top nhiều như thế, rất rất nhiều. Nên trang 2 giả sử như nó lên trang thứ 5 thứ 6 cơ, đây toàn trang 1 trang 2 hết. Top 1 cũng có rồi, top 2 cũng có hết rồi. Đây các bạn nhìn này, cấu trúc của nó như sau. Các bạn xây dựng cái cấu trúc của nó. Chưa động cái cấu trúc. Tôi sẽ hướng dẫn các bạn là gì? Ở đây này. Những cái bài này, những trang này gọi là trang vệ tinh, trang này trang vệ tinh. Thì tôi hỏi các bạn nhé. Đầu tiên các bạn cứ bình tĩnh, chúng ta học đến 12 giờ cơ mà. Chúng ta còn nhiều thời gian lắm. Tôi phải muốn các bạn phải hiểu bản chất vấn đề đã nhá. Các bạn cứ bình tĩnh. Đói chưa? Các bạn đói chưa? Các bạn muốn nghỉ không ạ? Hay là ra học tiếp? Các bạn muốn nghỉ không ạ? Tiếp nhá. Bạn nào đói tự đi bổ sung tea break nhá. Rồi, bây giờ gì? Bây giờ các bạn làm gì? Trước tiên phải xác định được cái từ khóa đây. Từ khóa đây bây giờ gì? Đây nó là gì? Bán hạt giống nho mầm tại Hà Nội. Thì các bạn nhé, tôi nói các bạn là bí quyết nào để các bạn vừa lướt qua rồi. Các bạn phải thấy là bí quyết nào để tôi viết được nhiều bài. Bí quyết đầu tiên là gì? Bí quyết đầu tiên tôi viết được nhiều bài là gì?